Khác với phần đông mọi người mua iPhone 17 Pro Max thì cá nhân tôi không mua, tôi mượn để dùng. Tuy nhiên quan điểm của tôi khi mà mua bất kỳ một dòng sản phẩm nào, kể cả đó là điện thoại hay là đồ điện tử đi chăng nữa, thì tôi sẽ phải sử dụng được hết cái công năng của nó. Bởi vì từng những cái tính năng mới, từng những cái trang bị liên quan đến phần cứng thì đều là các bạn phải bỏ tiền ra mua, các bạn phải bỏ tiền ra để sở hữu những cái tính năng đó. Và việc nếu như mà các bạn bỏ tiền ra mà các bạn không sử dụng được hết thì rõ ràng đó là một cái sự lãng phí. Tất nhiên là với một cái con điện thoại giống như là iPhone 17 Pro Max ấy, thì sẽ có rất là nhiều những cái lý do khác để cho mọi người xuống tiền mua nó. Đó có thể là bởi vì theo số đông này, đó có thể là bởi vì FOMO, đó có thể là bởi vì theo trend, kiểu dạng như là mọi người thấy ở ngoài kia ai cũng sử dụng con máy này và Apple thì chạy quảng cáo ở mầm luôn, vậy nên là mọi người cũng muốn sở hữu một con giống như vậy. Mặc dù vậy, nếu như mà các bạn không phải là một người kiểu FOMO, không phải là một người kiểu mua điện thoại vì những cái lý do mà cá nhân tôi thấy là hơi thừa thãi mà tôi vừa mới kể trên ấy, mà các bạn thật sự đang cần tìm một con máy nó có thể phục vụ được cho nhu cầu sử dụng, cho mục đích liên quan đến cá nhân, liên quan đến giải trí của các bạn, thì đây sẽ là video mà tôi sẽ nói kỹ hơn về iPhone 17 Pro Max. Đầu tiên thì tôi muốn chia sẻ với các bạn một tí, đấy chính là khi mà tôi chuyển toàn bộ dữ liệu của tôi sang iPhone 17 Pro Max để làm máy chính, thậm chí là tôi cũng đã chuyển cả 2 SIM sang con máy này luôn. Thì cho đến tận thời điểm hiện tại, khi mà tôi sử dụng iPhone 17 Pro Max ấy, thì tôi sẽ chỉ có một cái cảm giác duy nhất mà thôi, đó chính là nó nặng vãi luôn. Thề với các bạn luôn là trước đó là tôi sử dụng con Galaxy S22 Ultra này làm máy chính nhá, sau đó là tôi sử dụng iPhone 16 Pro Max một thời gian dài luôn. Thì cho đến khi chuyển sang iPhone 17 Pro Max thì nó nặng hơn hẳn rõ rệt. Mặc dù là nếu như mà chúng ta nhìn về mặt thông số ấy, thì con iPhone 17 Pro Max này nó chỉ nặng hơn đối tầm khoảng là 6g mà thôi. Nhưng mà cái cảm giác khi mà chúng ta cầm trên tay là chúng ta có thể cảm nhận được luôn cái sức nặng của nó. Bên cạnh đó, nếu như mà các bạn trên tay con iPhone 17 Pro Max này thì các bạn sẽ cảm nhận được luôn là nó sẽ có một kích thước to và dày hơn so với cả iPhone 16 Pro Max. Nhưng nói đi thì cũng cần phải nói lại, iPhone 17 Pro Max mặc dù là nó nặng, khi mà các bạn sử dụng trong thời gian dài nó sẽ hơi mỏi một tí, nhưng nó lại cho một cái cảm giác cầm nắm khá là sướng nha. Lý do là bởi vì cái thiết kế của con iPhone 17 Pro Max năm nay là một cái thiết kế nguyên khối. Nhờ đó khi mà các bạn cầm ở trên tay thì các bạn sẽ thấy là những cái điểm cong, thì cái cảm giác khi mà chúng ta di ngón tay vào, khi mà chúng ta sờ vào thì nó cực kỳ sướng, nó cực kỳ mịn luôn. Nó sẽ không gặp phải cái hiện tượng là sờ vào nó có cái vệt gờ giống như là trước đây dùng iPhone 16 Pro Max. Bởi vì cái thiết kế của cái dòng cũ đấy chính là chúng ta sẽ có một khung viền và một cái phần mặt lưng kính riêng, chứ không phải là nguyên khối như thế này. Do đó với một cái thiết kế nguyên khối thì rõ ràng là nó cho một cái cảm giác cầm ở trên tay nó hoàn thiện, nó cao cấp và nó chắc chắn hơn rất là nhiều. Bên cạnh đó thì cái việc mà cụm camera của iPhone 17 Pro Max năm nay được kéo dài ra, thì ngoài cái câu chuyện nó giúp cho iPhone 17 Pro Max tạo ra cái sự khác biệt so với cả thế hệ trước và khiến cho nhiều người đổ tiền để nâng cấp lên con máy này hơn, thì nó còn mang đến hai lợi ích khác. Đầu tiên đấy chính là nó giúp cho iPhone 17 Pro Max khi mà các bạn đặt lên bàn ấy thì nó gần như sẽ không còn bị kênh giống như là iPhone 16 Pro Max nữa. Với dòng 16 Pro Max trước đây, nếu như mà các bạn đặt lên bàn, các bạn ấn vào con máy nó sẽ kênh cập kạch luôn. Nhưng mà với con 17 Pro Max này, khi mà chúng ta đặt lên bàn thì cái độ kênh đấy nó sẽ không còn, và khi mà chúng ta ấn vào máy ấy, thì nó gần như là chỉ xê dịch tí thôi, chứ nó không còn kiểu bập bênh giống như trước kia nữa. Điểm lợi số 2 đấy chính là cái điểm G này nó cũng sẽ là một cái điểm giúp cho chúng ta có thể đặt cái ngón trỏ lên tay. Nhờ đó khi mà các bạn cầm trên tay con iPhone 17 Pro Max này, phần nào đấy nó cũng sẽ giảm trọng lượng đè lên cái ngón tay út của chúng ta. Mặc dù nha, là nếu như mà các bạn sử dụng trong thời gian dài, đối tầm khoảng là 30 phút cho đến 1 tiếng thì vẫn xảy ra cái hiện tượng mỏi và nhức cái ngón tay út này cực kỳ luôn. Cá nhân tôi sử dụng con máy này trong thời gian dài thì tôi cảm thấy là cái ngón tay út của tôi sắp biến dạng luôn rồi ấy. Cá nhân tôi thì cũng sử dụng thêm một cái ốp lưng siêu mỏng như thế này cho iPhone 17 Pro Max nữa. Và thề với các bạn luôn là khi mà chúng ta đeo ốp lên, kể cả là các bạn có sử dụng một cái ốp lưng mỏng đến đâu đi chăng nữa nha, thì cái cảm giác cấn và cộm nó chắc chắn là nó vẫn sẽ hiện hữu ở trên con iPhone 17 Pro Max này. Nó không chỉ ở trong cái câu chuyện khi mà các bạn cầm trên tay các bạn sử dụng đâu, mà nó còn nằm ở việc là khi mà chúng ta bỏ vào trong túi quần này, hoặc khi mà các bạn bỏ vào ba lô túi xách ấy, thì nó cũng sẽ cấn cộm cũng như là chiếm nhiều diện tích không gian hơn rất là nhiều. Ngoài cái câu chuyện là con iPhone 17 Pro Max này nó nặng hơn ấy, thì cá nhân tôi cũng không thích cái chất liệu nhôm ở trên iPhone 17 Pro Max một tí nào. Bởi vì ngay từ cái tên gọi này nha,
Cái chất lượng nhôm là nó đã phèn hơn so với cả titanium trước đây ở trên iPhone 16 Pro Max rồi. Nhưng mà trên thực tế nếu như mà chúng ta xét một cách kỹ hơn ấy, thì rõ ràng là Apple cũng không thể nào sử dụng lại được chất lượng titanium ở trên con 17 Pro Max này. Bởi vì làm titanium nguyên khối như thế này thì con máy này giá của nó không còn là 37 triệu đâu các bạn ạ. Nó phải độ lên đến tầm 45-50 triệu là ít. Bên cạnh đó thì cái nhôm nó còn đi kèm rất là nhiều những cái nhược điểm khác, ví dụ như là độ bền của nó sẽ không thể nào tốt được bằng so với cả thép không rỉ hay là titanium. Đã có rất nhiều những cái trường hợp, rất nhiều anh em ở trên mạng chia sẻ rằng là khi sử dụng con iPhone 17 Pro Max này thì cái viền nhôm nó cực kỳ dễ bị chóc luôn. Chỉ cần các bạn làm rơi một tí này, hay là các bạn để trong túi quần mà chẳng may là cái chìa khóa nó có cạ vào thôi là nó sẽ chóc hết tất cả màu sơn này ra luôn. Nhất là đối với những cái tông màu nổi bật, ví dụ như là tông màu cam, cái tông màu mà siêu cháy hàng luôn. Tôi thề với các bạn luôn là anh em sử dụng trong thời gian đối tầm khoảng 1 cho đến 2 năm là các bạn sẽ thấy ngay cái cảnh nó sẽ tương tự giống như là iPhone 6, iPhone 7 trước đây. Nó chóc viền, nó bẩn, nó nhăm nhở tùm lum lắm, nhìn nó gớm cực kỳ. Vậy nên lời khuyên của tôi là nếu như mà các bạn vẫn muốn mua iPhone 17 Pro Max ấy, thì các bạn nên mua phiên bản màu bạc, phiên bản màu trắng ấy, thì dùng ít ra là nó còn bền hơn so với cả những cái phiên bản màu cam nổi bật như thế này. Ngoài ra còn một cái điểm trong thiết kế của 17 Pro Max mà cá nhân tôi cũng không thích nữa, đấy chính là họ sử dụng một cái lớp kính ceramic shield phía dưới này, và cái lớp kính ceramic shield phía dưới này nó lại có một cái tông màu khác so với cả toàn bộ cái phần khung viền. Có thể là nhiều người sẽ thích nhưng mà cá nhân tôi thì lại không thích như thế này đi cho lắm, bởi vì thứ nhất là nó tạo ra một cái cảm giác màu mè ở phía mặt sau của con máy này. Cái điểm số 2 khiến cho tôi không thích nữa đấy chính là cái logo quả táo nó sẽ bị đặt phía dưới để làm sao nó nằm ở giữa cái phần kính này, chứ nó sẽ không còn nằm ở giữa toàn bộ cái phần mặt sau của máy nữa. Thì điều này khiến cho tôi cảm thấy khá là gai mắt, và đặc biệt là với những anh em nào bị OCD thì nhìn vào cái này cực kỳ khó chịu luôn. Và tôi nghĩ rằng là Apple thực tế là cũng nhìn ra được cái vấn đề này luôn. Ví dụ như là các bạn có thể thấy là những cái ốp lưng chiến hãng bán từ Apple ấy thì họ sử dụng nguyên một cái miếng màu trắng để che hẳn cái phần kính ceramic shield này luôn. Hay là những cái ốp lưng khác nó có vòng sạc MagSafe ấy, thì cái vòng sạc MagSafe đấy nó còn lấn đè luôn cả cái logo Apple, treo luôn cả cái logo Apple luôn cơ mà. Vậy nên là nó sẽ không còn nằm ở giữa cái vòng MagSafe nữa, và nhìn nó rất là khó chịu, thì nhìn nó gai mắt cực kỳ luôn đấy các bạn ạ. Thêm một lý do vì sao mà các bạn không nên mua những cái phiên bản màu sắc nổi bật, ví dụ như là màu cam, đấy chính là phần nào đấy nó sẽ khiến cho cái viền màn hình ở phía trước của 17 Pro Max nó sẽ dày hơn. Bởi vì khi mà các bạn nhìn trực diện ấy thì các bạn sẽ thấy rất rõ luôn là cả cái viền màu cam này nó cũng sẽ hiển thị nổi bật lên. Nếu như mà trước đây ấy, thì những cái phiên bản cũ chúng ta sẽ có cái phiên bản là viền màu đen ấy, thì các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ hạn chế cái vấn đề này hơn rất là nhiều. Mặc dù là về mặt cơ bản, về mặt lý thuyết là cái viền của nó vẫn y như vậy thôi, nhưng mà với những cái con máy mà nó có khung viền màu đen ấy thì những cái trải nghiệm liên quan đến thị giác thì nó cho một cái cảm giác nhìn nó thích mắt hơn. Tiện đang nói về màn hình thì đối với cá nhân tôi, màn hình của iPhone 17 Pro Max cũng là cái điểm chán nhất ở trên con máy này luôn. Bởi vì nếu như mà so ra với cả iPhone 16 Pro Max ấy thì nó gần như không nâng cấp cái gì luôn đấy các bạn ạ. Chúng ta vẫn có kích thước màn hình là 6,9 inch nhá, chúng ta vẫn có tần số quét là 120 Hz nhá, chúng ta vẫn có cái công nghệ tấm nền y chang như vậy nhá. Nó chỉ khác biệt một tí, đấy chính là nó sẽ có một cái độ sáng cao hơn, và nó sẽ trang bị thêm một cái kính ceramic shield mới với khả năng chống chói tốt hơn một tí mà thôi. Thì đối với cá nhân tôi nha, là cái độ sáng ở trên iPhone 16 Pro Max nó là quá đủ để cho chúng ta có thể sử dụng hàng ngày rồi. Còn độ sáng ở trên con iPhone 17 Pro Max tôi đồng ý với các bạn là nó cực kỳ sáng luôn, nó sáng một cách điên rồ luôn đấy các bạn ạ. Khi mà tôi sử dụng con máy này ở trong nhà thì thường tôi chỉ để ở mức là từ 30 cho đến 40% độ sáng mà thôi. Còn khi mà tôi ra ngoài trời ấy, thì cái độ sáng tôi thường tôi cũng chỉ để tầm khoảng là 80 cho đến 90%. Bởi vì để cao quá đến lúc vào trong nhà lại thì tôi lại thấy chói mắt các bạn ạ. Vậy nên là phần nào đấy cá nhân tôi cảm thấy rằng là cái việc mà nâng cấp cái độ sáng ở trên iPhone 17 Pro Max nó cũng kiểu dạng như là có cũng được mà không có cũng chẳng làm sao. Còn cái khả năng chống chói thì tôi thấy là nó cũng chỉ chống chói được đâu đấy tầm khoảng là 20 cho đến 25% thôi. Nó cũng không hẳn là chống chói hoàn toàn giống như là Galaxy S25 Ultra đâu. Do đó cá nhân tôi nghĩ là những cái nâng cấp liên quan đến màn hình của iPhone 17 Pro Max nó sẽ hợp cho những ai mà thường xuyên sử dụng con máy này ở ngoài trời. Còn đối với đại đa số nhu cầu sử dụng cơ bản của chúng ta thì cái việc nâng cấp liên quan đến màn hình ở trên con máy này so với cả 16 Pro Max là không quá đáng kể, nếu như không muốn nói là gần như là chẳng nâng cấp gì cả. Sự khác biệt lớn ở trên iPhone 17 Pro Max so với cả iPhone 16 Pro Max có lẽ sẽ là một phần hiệu năng, bởi vì trang bị bên trong con máy này chúng ta sẽ có cái chip là Apple A19 Pro. Trên thực tế nha, thì con chip Apple A18 Pro trong iPhone 16 Pro Max cũng là một con chip rất mạnh rồi, và nó cũng là một con chip gần như là dư
thừa với đại đa số nhu cầu sử dụng của chúng ta. Nó chỉ gặp một cái vấn đề duy nhất thôi, mà vấn đề đó con iPhone 17 Pro Max này đã khắc phục được, đó chính là vấn đề quá nhiệt. Rõ ràng là con chip Apple A19V trang bị bên trong iPhone 17 Pro Max ấy, thì cảm nhận của tôi khi mà sử dụng nha, nó gần như là không khác biệt gì nhiều so với cả iPhone 16 Pro Max trong những cái điều kiện sử dụng cơ bản bình thường. Tất nhiên là khi mà các bạn sử dụng những cái tác vụ nặng, ví dụ như là các bạn chơi game, những cái tựa game mà liên quan đến đồ họa, ví dụ như là Genshin Impact này, hay là những cái tựa game Triple A, hoặc khi mà các bạn quay video nặng trong thời gian dài, những cái tác vụ mà nó sẽ tiêu hao pin, nó sẽ làm cho máy nóng lên, nó sẽ làm cho con chip này hoạt động hết công suất ấy, thì iPhone 17 Pro Max nó đã khắc phục được cái vấn đề quá nhiệt bằng cách là họ trang bị thêm một cái lớp tản nhiệt. Nhờ đó thì hiệu năng ở trên con 17 Pro Max này nó được duy trì một cách khá là tốt. Khi mà tôi chấm 3D Max thì nó sẽ cho được ổn định đối tầm khoảng hơn 60%. Thì điều này đồng nghĩa việc là các bạn sẽ yên tâm hơn mỗi khi mà các bạn quay video trong thời gian dài, các bạn sẽ yên tâm hơn mỗi khi mà các bạn chơi game. Nhiệt độ nó sẽ loanh quanh đối tầm khoảng là 40 cho đến 42 độ C là cao. Nó rất ít khi xảy ra hiện tượng quá nhiệt lên đến khoảng hơn 45 độ C. Tất nhiên là nếu như mà các bạn quay ở ngoài trời nhé thì nó vẫn sẽ nóng và nó vẫn sẽ giảm sáng màn hình bình thường. Nhưng cái tình trạng này cũng như là cái số lần mà nó giảm sáng màn hình nó cũng sẽ ít hơn so với cả iPhone 16 Pro Max. Và khi mà các bạn đi vào bóng râm, các bạn đi vào những cái chỗ mát mẻ hơn thì nó sẽ hồi phục nhiệt độ rất là nhanh. Do đó là cái trải nghiệm khi mà sử dụng hiệu năng ở trên con máy này cá nhân tôi đánh giá rất là cao. Và Apple cuối cùng cũng đã khắc phục được cái vấn đề quá nhiệt ở trên iPhone 16 Pro Max, vốn là nó đã tồn tại từ đời iPhone 15 Pro Max rồi các bạn ạ. Còn về những cái tính năng trang bị ở bên trong iPhone 17 Pro Max ấy, thì tôi nói thật với các bạn là tôi cũng đã nâng cấp lên phiên bản iOS 26.1 beta để có thể sử dụng những cái tính năng Apple Intelligence trong con máy này, và cảm nhận của tôi là nó không hữu dụng cho lắm các bạn ạ. Một vài những cái tính năng mà Apple họ giới thiệu rất là nhiều nhưng mà khi mà chúng ta sử dụng thực tế thì nó cực kỳ khó để dùng luôn. Ví dụ như là cái tính năng tìm kiếm thông tin, tức có nghĩa là các bạn chụp ảnh màn hình sau đó là các bạn bôi giống như là circle to search ấy. Nhiều lúc các bạn chỉ đơn giản là muốn chụp ảnh màn hình sau đó là gửi cái ảnh màn hình đấy cho bạn bè mà thôi, nhưng nó sẽ auto chuyển sang cái chế độ rằng là chúng ta sẽ sử dụng cái bôi để tìm kiếm thông tin hoặc là hỏi ChatGPT, và điều này khiến cho chúng ta phải mất thêm một cái thao tác nữa để có thể lưu ảnh màn hình, sau đó thì các bạn mới có thể gửi cái ảnh màn hình này cho bạn bè. Thì rõ ràng tôi thấy là cái điều này nó phiền và nó phức tạp hơn rất là nhiều so với cả Circle to Search ở trên điện thoại Android. Hay là nhiều khi tôi sử dụng Siri tiếng Việt mà có sử dụng với cả ChatGPT nha, thì nó cũng không nhận diện đúng cái câu hỏi mà tôi mong muốn, và khi mà nó nhận diện được câu hỏi thì những cái câu trả lời của nó đưa ra thì nó cực kỳ ngu luôn. Kể cả là những cái tính năng liên quan đến chỉnh sửa hình ảnh này, xóa vật thể bên trong ảnh này thì nó xóa rất là tệ, gần như là không thể nào bằng được so với cả điện thoại Samsung hay là Xiaomi luôn. Vậy nên đến thời điểm hiện tại thì những cái tính năng liên quan đến Apple Intelligence ấy thì cá nhân tôi nghĩ rằng là nó đang được trang bị đúng kiểu là cho có thôi, nó rất là sơ sài và nó không có mang lại nhiều ý nghĩa trong việc mà chúng ta sử dụng hàng ngày cho lắm. Thì về cái khoản AI này, cá nhân tôi thấy rằng là Apple đang thua khá là xa so với cả Galaxy AI, vốn được tích hợp rất là sâu bên trong và các bạn hoàn toàn có thể sử dụng nó một cách thoải mái nhất. Có chăng cái tính năng mà tôi sử dụng nhiều nhất mà tôi thấy là hữu ích nhất đấy chính là cái tính năng tóm tắt văn bản khi mà các bạn sử dụng ở trên app Safari mà thôi. Nhưng mà bản thân tôi khi mà sử dụng trình duyệt thì tôi lại không sử dụng Safari nhiều, bởi vì nó không có chỉnh chặt quảng cáo. Vậy nên khi mà truy cập những cái trang web để đọc báo thì nó hiện quảng cáo lên rất là nhiều, khá là khó chịu. Một nâng cấp khác ở trên iPhone 17 Pro Max cũng tạo ra cái sự tranh cãi cực kỳ lớn, đấy chính là camera. Thì trên thực tế nha, cá nhân tôi khi mà trải nghiệm con máy này trong vòng 1 tháng vừa qua thì camera của iPhone 17 Pro Max không để lại cho tôi quá nhiều ấn tượng tốt, nếu như không muốn nói là tôi khá là thất vọng về camera của con máy này. Không phải là bởi vì iPhone 17 Pro Max không có những cái nâng cấp đáng giá liên quan đến camera nhé, nhưng những cái nâng cấp trong camera của con iPhone 17 Pro Max này, tôi hỏi các bạn là bao nhiêu người trong chúng ta có thể sử dụng được, khi mà những cái nâng cấp đó đều là những cái nâng cấp liên quan đến những cái tính năng chuyên nghiệp. Ví dụ như là Apple đã nâng cấp tính năng ProRes RAW để cho các bạn có thể quay video với nhiều thông số hơn, hay là Apple Lock 2 để giúp cho các bạn có thể tùy chỉnh màu sắc nhiều hơn, hay là cái chế độ quay dạng Open Gate để cho các bạn có thể mở full khẩu và các bạn hoàn toàn có thể sử dụng toàn bộ cái cảm biến ở bên trong con iPhone 17 Pro Max này, hay là cái tính năng Gen Lock để cho các bạn có thể kết nối nhiều con iPhone tạo ra những cái xúc quanh bullet time. Tôi hỏi các bạn, bao nhiêu người trong chúng ta có thể sử dụng được hết tất cả những cái tính năng mà tôi vừa mới liệt kê ở trên? Tôi thề luôn là cái số người có thể sử dụng được là chắc cũng khá là ít luôn đấy. Chỉ có những cái team làm phim chuyên nghiệp như kiểu là Anti-Art họ sử dụng con máy này để quay MV, quay phim, hoặc là những cái người làm phim nghiệp dư sử dụng điện thoại này để kiếm tiền ấy, thì may ra họ mới sử dụng những cái tính năng đó và họ mới thấy là những cái tính năng đó thật sự hữu ích, bởi vì nó hoàn toàn có thể giúp họ kiếm ra tiền được. Chứ còn với những người sử dụng phổ thông như chúng ta, như tôi và các bạn đang xem video này, thì chúng ta chỉ quay video ở dạng bình thường mà thôi, hoặc cùng lắm là chúng ta quay video dạng Apple Lock bình thường để về anh em có thể tải những cái nút màu ở trên mạng sau đó thêm vào cho nó đẹp hơn, cho nó nhẹ hơn và hết.
Và những cái tính năng nâng cao mà tôi vừa mới kể ở trên ấy thì Apple họ cũng thay đổi một cái phần cứng khá là mới ở trên iPhone 17 Pro Max so với cả iPhone 16 Pro Max. Đấy chính là chúng ta sẽ được trang bị camera tele 4x với độ phân giải là 48 megapixel. Thì trên thực tế nha, đây là một cái tạo ra rất là nhiều cái sự tranh cãi, bởi vì đầu tiên về mặt lý thuyết thì camera 4x nó đã là cản lùi so với cả camera 5x ở trên iPhone 16 Pro Max rồi. Cho dù đó là camera 4x 48 megapixel đi chăng nữa thì cái tiêu cự của nó cũng sẽ không thể nào bằng được so với cả camera tele 5x 12 megapixel được. Thứ hai, đấy chính là cái camera 8x mà các bạn có thể nhìn thấy được ngay trong giao diện camera ấy, thì nó là crop 100% từ camera 4x chứ nó sẽ không phải là camera quang học. Và cái điều này các bạn hoàn toàn có thể nhìn được bằng mắt thường luôn. Kiểu dạng như khi các bạn chụp bằng 4x sau đó các bạn chuyển sang 8x thì các bạn sẽ thấy rất rõ là cái độ chi tiết nó sẽ bị giảm đi. Và nếu như mà các bạn chụp xong ảnh từ camera 8x, các bạn chỉ cần zoom lên một tí thôi là ảnh nó sẽ bị vỡ chi tiết luôn và nhìn nó cực kỳ khó chịu, chứ nó sẽ không còn nét căng giống như là việc các bạn chụp bằng camera 4x đâu. Đó cũng là lý do vì sao với những cái tấm ảnh khi mà tôi chụp zoom từ 4x ấy, thì nó cho độ chi tiết tốt, màu sắc hay là các yếu tố khác thì gần như là không thay đổi gì so với cả camera 1x luôn. Nhưng nếu như mà các bạn chọn camera 8x thì độ chi tiết sẽ giảm, ánh sáng sẽ có phần vỡ hạt hơn. Cá nhân tôi thì đã hy vọng rằng là Apple vẫn giữ nguyên camera tele 5x và nâng cấp cảm biến lên 48 megapixel và chúng ta sẽ có thêm một cái tùy chọn là tele 10x nữa thì nó sẽ ngon hơn rất là nhiều, thậm chí là có thể đối trọng với cả Galaxy S25 Ultra về khoản zoom luôn. Nhưng Apple lại không làm như vậy. Còn với camera chính 1x hay là camera góc siêu rộng thì nó gần như là bê y nguyên của iPhone 16 Pro Max. Vậy nên cái phần này thì cá nhân tôi cũng không muốn nói quá kỹ, không muốn nói quá nhiều, bởi vì cái chất lượng nó cũng không thay đổi gì so với cả tiền nhiệm. Nếu như mà các bạn quan tâm thì các bạn hoàn toàn có thể xem lại cái video đánh giá chi tiết camera của iPhone 16 Pro Max mà tôi đã làm từ năm ngoái. Tương tự như với câu chuyện quay video thì tối đa bình thường các bạn quay video cũng chỉ ở mức là 4K 120 fps mà thôi. Các bạn sẽ không thể nào quay được video 8K ở trên con máy này, mà cái nâng cấp lớn liên quan đến những cái chế độ quay video ví dụ như là Apple Lock 2 này nọ các thứ thì lúc nãy tôi cũng đã chia sẻ với các bạn rồi. Đây đều là những cái tính năng nâng cao mà những người sử dụng phổ thông như chúng ta thì rất ít khi dùng. Vậy nên là cá nhân tôi không phải là một người chuyên môn cao, không phải là một người chuyên về camera, không phải là một người chuyên về quay phim, thì tôi xin phép là không bàn đến những cái tính năng nâng cao này, mà tôi sẽ chỉ muốn nói đến những cái mà những người thường như chúng ta thường xuyên hay sử dụng nhất. Thì rõ ràng là cái chất lượng video khi mà các bạn quay ở trên iPhone 17 Pro Max thì nó cũng không khác là cái câu chuyện hình ảnh là bao, bởi vì nó sẽ vẫn cho độ mượt tốt này, khả năng chống rung ngon này, màu sắc các thứ thì vẫn là Apple của 2 năm trở lại đây mà thôi. Có thể cái sự khác biệt ở chỗ là các bạn hoàn toàn có thể zoom xa hơn một tí khi mà các bạn đi quay ca nhạc, nhưng mà anh em tin tôi đi, cái chất lượng khi mà các bạn zoom xa ấy, thì nó sẽ không ngon bằng so với cả điện thoại Android đâu. Đặc biệt là ở trong cái tầm mà các bạn zoom xa từ 10x trở lên thì Galaxy S25 Ultra bẻo cổ iPhone 17 Pro Max này luôn. Còn về khoản chụp đêm ấy thì cá nhân tôi thấy rằng là Apple đang bị mắc một cái bệnh nan y, đấy chính là flare của đèn đường. Thì iPhone 17 Pro Max đến thời điểm hiện tại vẫn chưa chữa được các bạn ạ. Khi mà các bạn chụp xong nha, cái ánh đèn flare nó cực kỳ khó chịu bởi vì nó rất là nặng, nó tạo ra những cái dải sáng rất là dài và đi kèm với đó là những cái đốm sáng nữa. Vậy nên là cái chất lượng ảnh nhìn nó cực kỳ tệ, đặc biệt là khi mà các bạn chụp ở những cái nơi mà nó có đèn đường ấy thì nhìn nó rất là bực mình luôn. Ảnh gần như là chúng ta sẽ bị mất chi tiết và không nhìn thấy được những cái chủ thể bên trong ảnh nữa. Còn về tổng quan thì khi mà tôi chụp ở trong điều kiện thiếu sáng, iPhone 17 Pro Max cũng thu được nhiều ánh sáng hơn, độ chi tiết cũng tốt hơn, nhất là những cái vùng sáng sẽ không còn bị lẹm chi tiết hay là cháy sáng nữa. Một vài những cái khu vực khó ví dụ như là nền trời này hay là nền đường này, những cái vùng đen ấy thì nó lệch màu khá là rõ và vẫn bị xảy ra hiện tượng noi nha. Nhưng nếu như mà chúng ta không soi, không quá kỹ tính thì nhìn tổng quát là những cái bức ảnh khi mà chúng ta chụp ở trong điều kiện thiếu sáng này vẫn tạm chấp nhận được. Quay video ở trong điều kiện thiếu sáng này thì iPhone vẫn làm rất tốt ở khoảng là khung hình ổn định, không bị xé. Đặc biệt là mỗi khi mà tôi lia camera qua lại giữa những cái vùng sáng hay là vùng tối, máy vẫn cho một khả năng chống rung tốt, độ chi tiết cao nhưng mà vẫn bị flare. Cái này thì không cứu được các bạn ạ. Cũng may là năm nay iPhone 17 Pro Max cũng đã nâng cấp ở camera trước khi mà chúng ta đã sử dụng cái cảm biến mới, nó là một cái cảm biến hình vuông. Nhờ đó khi mà các bạn chụp selfie từ camera trước ấy thì chúng ta sẽ có một cái độ chi tiết tốt hơn, và đặc biệt là chúng ta cũng sẽ có thêm một cái tùy chọn, đấy chính là các bạn muốn quay ngang hay là quay dọc gì cũng được. Đây là một cái khá là hay, và cá nhân tôi có cảm giác rằng là iPhone 17 Pro Max đã lấy cảm hứng từ Osmo Pocket 3, tức có nghĩa là các bạn chỉ cần cầm đúng một tư thế thôi, còn cái việc quay ngang hay là quay dọc thì các bạn chỉ cần một thao tác ấn chạm vào thế là xong. Thì nhờ đó những bạn nào làm sáng tạo nội dung ấy thì chúng ta cũng sẽ chủ động hơn trong những góc quay, và đặc biệt là camera trước của iPhone 17 Pro Max năm nay thì cũng đã có một cái góc nhìn nó rộng hơn rất là nhiều. Vậy nên là với những bạn nào mà thường xuyên làm vlog hoặc là quay video trước từ con iPhone 17 Pro Max này thì đây là một cái trang bị mà cá nhân tôi thấy nó là một cái điểm sáng đấy. Mặc dù vậy trong quá trình sử dụng của tôi ấy, thì cá nhân tôi thấy rằng là cái nút để cho các bạn có thể tùy chỉnh là quay dọc hay quay ngang nó đang đặt hơi cao, vậy nên là nhiều khi chúng ta cũng phải với tay lên để chạm thì nó cũng hơi khó khăn một tí. Bên cạnh đó thì những cái tính năng mà auto canh khung hình của nó cũng khá là ngu nha, cái khả năng nhận diện của nó cũng kém chứ nó không nhanh nhạy lắm đâu. Kiểu dạng như là nhiều khi tôi chỉ có một mình thì nó vẫn giữ nguyên cái khung hình đấy, người khác vào
thì nó vẫn giữ nguyên khung hình đấy, một lúc sau thì nó mới mở rộng khung hình cơ, cho đến khi người khác đi ra khỏi khung hình thì nó vẫn lại giữ nguyên cái khung hình mở rộng đấy, chứ nó không thu vào cái gương mặt của tôi. Nói chung là cái khả năng nhận diện của nó thì tôi nghĩ là Apple chắc sẽ cần phải cải thiện hơn. Về thời gian sử dụng pin thì iPhone 17 Pro Max nó giống như là đom đóm trong một cái bầu trời đêm vậy, tức nó là một cái điểm sáng rất lớn ở trên con máy này. Cá nhân tôi cũng đã làm một cái video test pin iPhone 17 series, iPhone Air và so sánh với cả iPhone 16 Pro Max. Thì con iPhone 17 Pro Max này tiếp tục là con máy trụ lại cuối cùng luôn, và cái thời gian trong cái bài test pin đó khi mà tôi sử dụng hỗn hợp những cái tác vụ nặng, ví dụ như là test hiệu năng để quay video nặng trong thời gian 1 tiếng đồng hồ liên tục, hay là treo chơi những cái tựa game nặng chip với các thứ, thì con máy này có thể trụ được trong thời gian hơn 7 tiếng đồng hồ. Tức có nghĩa là nếu như mà các bạn chỉ sử dụng những ứng dụng mạng xã hội bình thường, các bạn sử dụng hàng ngày, lâu lâu lấy ra chơi game, các bạn lâu lâu lấy ra quay phim chụp hình các thứ ấy, thì con máy này hoàn toàn có thể sử dụng trong thời gian liên tục từ 9 cho đến 10 tiếng là điều hoàn toàn bình thường. Và với những người sử dụng cơ bản phổ thông như chúng ta thì cái quãng thời gian này là một cái quãng thời gian cực kỳ dư dả luôn. Mà nhắc đến công suất sạc pin thì năm nay iPhone 17 Pro Max cũng đã nâng cấp lên là 40W rồi. Tôi cũng biết rằng là con số 40W này so với cả điện thoại Android trong cùng phân khúc mức giá thì nó chỉ là muối đỡ inox mà thôi. Bởi vì tầm này thì điện thoại Android phổ biến lắm, toàn là 90, 120W hết rồi các bạn ạ. Nhưng mà rõ ràng là ít ra là 17 Pro Max nó cũng đã nâng cấp so với cả iPhone 16 Pro Max, và nhờ đó thì các bạn cũng sẽ có một cái quãng thời gian sạc pin nó nhanh hơn, nó rút gọn hơn so với cả trước đây. Nhưng mà các bạn cần phải lưu ý đấy chính là cái con số sạc 40W nó cũng chỉ đạt đỉnh trong thời gian duy trì đối tầm khoảng là từ 5 cho đến 10 phút, với điều kiện là pin nó phải cạn sạch luôn nha. Pin phải ở mức gọi là kiểu từ 10 cho đến 20% ấy thì các bạn mới lên được con số 40W này. Chứ còn pin mà trên 50% khi mà các bạn sạc thì cái công suất của nó sẽ rơi vào tầm khoảng là 30 cho đến 35W là căng thôi, không lên lại được con số 40W nữa đâu. Một điểm cộng nữa ở trên iPhone 17 Pro Max đấy chính là loa của máy này nghe nó rất là hay luôn, nó cực kỳ đầm và ấm. Và so với cả iPhone 16 Pro Max vốn đã là một con máy có loa hay rồi nha, thì con này nó phải tăng ít nhất là 20% chất lượng so với cả iPhone 16 Pro Max. By the grace of God, I done came up on some dollar stun like daddy on my mama, hallelujah. My nigga, I ain't tripping, slipping, falling for about what these niggas talking. Get your roll on Stephen Hawking, power to you. I tried and I can't give a fuck, I just don't know how. You niggas' minds is always running, they said nothing profound. They got me isolated, meditating, letting no sound. They bickering about some politics and proper pronouns. That's why I'm distant, dipping, coolest somewhere with my Điều này theo cá nhân tôi nghĩ có thể là nhờ vào việc là kích thước của con iPhone 17 Pro Max này nó to hơn, nó dày hơn, vậy nên là con máy này nó sẽ có không gian để cho âm thanh nghe nó hay hơn. Bên cạnh đó thì cái âm lượng khi mà các bạn bật max volume ở trên iPhone 17 Pro Max ấy thì nó cũng nghe cực kỳ thoải mái luôn. Kể cả khi là các bạn ở ngoài trời thì các bạn vẫn có thể nghe rất rõ âm lượng phát ra từ con máy này. Do đó anh em hoàn toàn có thể yên tâm cầm con máy này đi chơi, nghe nhạc cùng với cả người yêu thoải mái luôn nhá. Chốt lại, nếu như mà chúng ta đặt lên bàn cân so với cả iPhone 16 Pro Max thì cái sự chênh lệch hơn 9 triệu để cho nhận lại là một cái camera 4x 48 megapixel, cho camera trước có cảm biến vuông, cho pin trâu hơn tầm khoảng là 30%, cho tản nhiệt này, cho thiết kế mới này, thì đối với cá nhân tôi iPhone 16 Pro Max vẫn là sự lựa chọn tốt cho tất cả mọi người hơn so với cả iPhone 17 Pro Max. Và thậm chí là các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn những cái mẫu điện thoại Android khác thì sẽ giúp cho các bạn tiết kiệm hơn khá khá luôn đấy. Còn nếu như mà các bạn mua iPhone 17 Pro Max vì thương hiệu, vì khả năng nhận diện tốt, vì các bạn có thể khai thác được hết tất cả những cái tính năng nâng cao, đặc biệt là những cái tính năng liên quan đến khả năng quay video mà các bạn có thể tinh chỉnh sâu, mà các bạn có thể kiếm tiền ra được từ con máy này ấy, thì đây vẫn là sự lựa chọn cực kỳ hợp lý và có thể nói là sự lựa chọn tốt nhất trong năm nay mà các bạn có thể mua. iPhone 17 Pro Max chắc chắn là sẽ không khiến cho các bạn cảm thấy thất vọng đâu, bởi vì ở thời điểm hiện tại đây là con máy xịn nhất, trang bị nhiều những tính năng mới mẻ nhất đến từ nhà Apple rồi, thì lúc đó các bạn sẽ thấy là số tiền hơn 37 triệu thực tế nó còn rẻ hơn so với cả những gì mà các bạn có thể nhận được khi mà các bạn mua con máy này. Và đó là tất cả những cái chia sẻ chi tiết của tôi về iPhone 17 Pro Max sau một thời gian dài sử dụng chiếc điện thoại này làm điện thoại chính. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Liệu số tiền hơn 37 triệu có xứng đáng với những gì mà iPhone 17 Pro Max mang đến cho các bạn hay không? Thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh của tôi. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.